Âm thanh của một số loại quick dành cho những người mới chơi, trong đó có mình. Squeak APK, Zwick, RK Quick, Altemu. Một lần nữa lại cho các bạn biết, APK V2, bản này là bản 67GB. Cái này là phiên bản đã lúp rồi. Thứ hai là Zwick, một con quiz quốc dân dành cho những người mới chơi, thuộc hệ Linear. Cái này cũng đã lúp rồi. Còn đây là quiz RK, quiz stock theo phím, chưa lúp. Còn đây là quiz Altemu, cũng chưa lúp, quiz stock luôn. Bây giờ mình sẽ lắp cây cáp vào. Bây giờ nó thử. Đối với những người mới chơi như mình á, thì mình thấy là nên trải nghiệm nhiều loại quiz hơn để mà lựa được một cái quiz phù hợp với mình. Trong đó thì đầu tiên thì cái Zwick là một con quiz quốc dân mà được nhiều người giới thiệu để mình lựa chọn, thì mình thấy là cái giá tiền mà bỏ ra để mà sử dụng con quiz này là hợp lý. Nó đem lại cho mình một cái trải nghiệm rất là mượt mà trong cái tầm giá mà nó mang lại. Hiện tại thì mình đang sử dụng con RK G68, thì sử dụng là Zwick là chính, mà nó phục vụ tốt cho cái nhu cầu của mình.